Tác phẩm Hương tình kiếp sau lại yêu. Tác giả Nguyễn Châu. Mời nữ song ca cùng nhuộn pha. Hồng ơi, em phải làm sao đây? Em chỉ muốn cho anh được rộn chịu yêu. Xin anh đã hiểu cho em. Ngọc, tại sao em quay lại chỗ này? Em đã hứa với anh rồi mà, sao bây giờ em lại như vậy? Được, tôi là như vậy đó. Tôi đã sai lầm khi quyết định rời bỏ nơi này để về chung sống cùng anh. Để tôi được cái gì? Vì bản chất con người của tôi là như vậy. Thích hợp như nơi như thế này thôi. Tôi không thể là một người vợ ngoan và không thể làm rước con dâu thảo. Vì con người của tôi chỉ thích hợp những nơi này, anh có hiểu không? Nhưng anh không tin. Không tin em lại như thế này. Hay là có chuyện gì em không thể nói cho anh biết phải không? Nói cho anh biết đi Ngọc. Lần nữa cho anh biết bản chất con người của tôi lại xấu xa lắm, nó tác loạn lắm. Tôi không phù hợp với một gia đình danh giá như anh đâu. Ngọc à, em đã quên hết những gì của chúng ta rồi sao? Em quên hết tất cả rồi sao hả Ngọc? Em đã quên hết rồi sao? Trời ơi! Phải, anh nói đúng. Tôi đã quên hết rồi. Và bây giờ tôi muốn anh hãy yêu tôi. Giải thải. Biết phải làm sao hay định rồi.
tình ta ước hẹn. Đừng đừng bận bận tâm hay nhắc gì nơi yêu của nào. Người yêu ơi hãy quên và đừng biết nhớ. Tan nát lòng nghe trái sầu mà chết trong lòng tôi. Anh hãy về đi mà tìm vui hạnh phúc và hãy xem tôi như hoa dài bên đường. Về đi anh mà tròn chữ nghĩa dưới sông đường. Ngọc ơi có bao giờ em suy nghĩ lại bao ngày mặn nồng em trôi bỏ đành trao. Thức tỉnh lên lòng mình mà quay về với thực tế đi em. Đừng hình ở nhau cho tim đau rằng giờ. Nhưng trái tim tôi đã trao cho cuộc tình mới tình chứ. Tôi đã lầm. Cũng vì quá yêu cô mà tôi đã gạt bỏ ngoài tai những lời dị nghị, cả sự giận dữ của cha mình. Giờ tôi đã hiểu bản chất con người của cô. Tôi đã lầm. Bao nhiêu lại sống bên anh, tôi cảm thấy cuộc đời của tôi nó ngột ngạt tôi. Tôi thèm được sống với anh, thèm những đêm thác loạn bên mé sườn, thâu đêm suốt sáng và những cuộc tình đớ rồi đi, những cuộc tình đớ rồi đi. Im đi, chào cô.
lại dối anh. Anh đã biết bệnh tình của em và cả việc cha anh bắt buộc em phải rời xa anh. Tại sao em phải hy sinh? Tại sao em một mình mà chịu đựng như vậy? Tại sao em không san sẻ cùng anh hả không? Vì em anh nơi muốn em đi đêm vui riêng mãi anh vẫn đáng được trọn hạnh phúc vui em chỉ có anh là nguồn vui sống mến mãi giờ và những đứa con anh chỉ mong là được chân bước bên em tao cưới màu hồng bên những đứa con vui rộn tiếng cười kiếp này khổ thần xin kiếp khác chung đôi trời ơi sự thật ấy mà sao tôi nghe bàng hoàng như người trong những giấc mong. Ngọc ơi em đã dính để cho anh được tròn chữ yếu vậy mà anh đây nào hay nào biết cứ ngỡ người yêu vàng bôi giống mơ lần. Ngọc ơi anh xin em ta thứ tội vô tình em đã chấp nhận bao nhiêu và giữ chọn lời hứa với cha anh. Nhìn em đau sầu anh thương biết bao nhiêu. Ngọc ơi tình của em đẹp như vầng trăng sáng tỏ. Trời ơi tôi thật là mù quáng đã dội quán trách tình em làm cho em đau khổ biết bao lần. Rất nhiều ở nơi ác ác. Đừng vì em, đừng vì một cánh hoa hẹn mà đánh đổi cả tương lai. Không Ngọc ơi, nếu cuộc sống không có em thì khác chi mùa xuân không trở lại. Đời của anh hãy để anh tự quyết định, không quy luật nào chia cách được tình. Em của đứa dâu
làm sao anh quên được hả Ngọc? Hãy hứa với em, khi không còn em bên cạnh anh đừng đau khổ, hãy sống thật hạnh phúc. Em sẽ không sao đâu, em sẽ không sao đâu mà. Chúng ta sẽ làm đám cưới, em mặc áo cô dâu màu hồng, chúng mình sẽ hạnh phúc mãi mãi. Vậy mình sẽ cưới nhau và thật là hạnh phúc. Anh Phong ơi, em lạnh quá. Anh đây, anh luôn bên em mà, anh không rời xa em đâu Ngọc nè. Anh ôm em nè, hãy hứa với em, hãy thật là hạnh phúc. Ông trời ơi, mày chỉ cần lá lai cái nghiệp này gì trời. Bao chấm mộng lửa đồ sự đền lìa xa thế chấm sâu đau. Em kiếp sau ta nhìn thấy nhau, sự đền lìa xa thế chấm sâu.